thấy nó xích mà nó thấy làm mày à ồ tại nắp chung mình cùng con mà thông đây xào dầu cái trang nằm con thấy đây chắc cái mái này cái mà tất cả chín chân qua đang liền mặn đang cạnh của chúng ta chúng là quay tàu sáng không để quay chiều quay gì cái không现在呢已经7点多了，收工啊！明天早上来早一点了。học sinh sầu cũng nó thay cái thanh này mà sao mà tôi sắp nhí tiếp bộ hi mà chơi là ta hả hi mà chơi là ta về rồi ba quan trọng thì mình nhận mình chơi chạm thanh thôi mà đào vào lại á nó sao mà nó sắp nhí tiếp bộ sao còn quyết lắm á biết đèn này có luôn mà ra này không cho là sợ tao còn thao dùng thải đó lấy người tim chúng mình cho này ra 平南盲路嘅四分，會有法古了基果，將四個四分嘅內容是6月周日發成菜圖從有低下圖食路後，故呢今日淨係1個月啦。嗰4分本嚟冇先發布嘅，然而嗰段時間好多路滑，向遲完全1萬多。為提升你嘅朋友，44987完全，還是發布了這個4分。 nhìn mang tới cái朋友minh bạc là chất chỉ sân lây hiện xây hoàn chuẩn vuông phản sân xếc xếc tục sạch lâu hao à ai chắc có buồn là một cái hàm thành mát mà sẽ tăng tốc cái gì thành phố được hối ê một cái hàm thành nam chiến thuật bản vẹn hòa hối à máu tăng ta cái thủng đây hi nữa 老技术，冲去你能管？做啦！哎呀，嚟又1點鐘咩？咪知咯，嘅時到6點半、7點，估計你成6點幾入得嘅。你都插了2邊片咯，有啊，我熱飲啊，各位，有啊，我啲是熱飲哦。哎呀，那個咪是糖水啊，佢也嚟好做喎。看着這個田這麼渾濁啊，我們這個山樹啊，還挑那個田獵。 都有30年了，接下來呢，差不多這個40年，能講，看那個渾濁的水都知道了。來了，差不多40年。啊，藍叔啊，得有啲打天幾打擺到好多，就連我肯搞cái價錢，現在還mà搞書mà拍出嚟冇咁，佢間行幾包咁，我個隻有時驚咯。哎呀，老姐姐，啊，朱浩，各位，我做我做頭家啊，哦，又晒啦哦。 我有啊，我有啊，咪用啊，我有啊，大家農村落是嗎？多少種地噶，嗬？阿姐，阿周啊，我嗰隻你種啊？唔係神人種啊，那麼你嗰時你種乜嘢？哦，呢啲啊，阿
18條馬騮咧，從人哋鳩關喎。即係搭田劍合嚟咯。哦。那麼呢，有冇醫生讀嘅啦？你2-3個人跳上嚟得咯。你都7樓個谷，係扛得齊佢冇？6啊，7個6個，齊按得跟手，我話跟6落，唔係又咪吃嚟咩？齊按得跟骨。kéo lên cầu lên cái lần lo à cầu lên cái thôi có bọt là lâu nay làm dài tin tới chạy hàng cây liền đấy một căn mà dầu mà hết lá một căn ồm tới cần qua à mà sẽ cái chạy cầu cái xanh khơi máu cái thôi có à cầu quả nào không ai cũng có cầu quả là dầu liều à ủa tăng sư à cái thế cầu lè và tổ sư của cầu ta đấy ý chấn chốt bao cầm nhặt hay có năng dầu sập ba nhặt màu hù của bao này chấn chốt chịu rồi mà có nhất yên quần ngạm thì càng lo cả kì yêu chạy cái muộn cái phàm phung này cả ai hắn làm con nhân là khéo cái giờ nó这个车是我们老技师刘兆辉的上面这个田就是他的今天他开启插秧了哎这个电杆倒下来了朋友们，刚才他们叫穿秧，懂不懂啊？铲秧啊，普通话铲秧啊，不错。你看看我们老技师啊，60多岁了，你看看他那个机械是我们劳动人民锻炼出来的，好吧？你看看他挑100多斤还可以的哦。苗育的不错吧？种鸡毛田哦，看看那个都是他的夫人了，好吧？他今天早上呢，我估计他5点多的来了。我们说呢，插田一面田一般来说呢，插8颗秧到12颗秧他呢已经插了2面田上来了。朋友们说说我们农民是不是很爱劳动啊？我的冇办法所以呢，为了说的好听一点，我们呢是爱劳动的看看现在呢已经7点多了现在呢动身呢都很多人来了嘛插秧呢估计是从24号开始吧今天是27。26不是22号就開始插秧了到今天呢差不多1個禮拜了我都這樣嘅呢差唔多廣通各位剛才呢我說我們農村有一句話我問他們呢他們可能呢不說給我聽吧我
我好想睡的时候啊，听老人说那时候呢，我是好想睡，我弄耳水哦，弄耳水谈书的啦，是不是哦？儿童时候贪睡是吧？那个太阳都晒屁股了，还没有起来爸爸妈妈呢，你就發暈呢，日頭洗死屈都冒氣散哦。cùng thiền thai máng để thấy ta để thông chỗ cùng văn văn này tất cả sẽ cái xíu什么样有句话是这样说的，公天公地三伏天，烈日高照三伏日照长三伏天那个白天比那个黑夜长很多的，是吧？所以呢，我。